Những thông tin đáng chú ý trên thế giới 24 giờ qua. Trung Quốc tổ chức lễ thượng cờ nhân kỷ niệm 72 năm thành lập nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa. Thay mặt 30 quốc gia, Trung Quốc kêu gọi dỡ bỏ tất cả các lệnh trừng phạt đơn phương. Mối quan hệ liên triều vẫn tồn tại nhiều khúc mắc, dù nhà lãnh đạo Kim Jong-un đã lên tiếng cho rằng muốn nối lại liên lạc với Hàn Quốc. Tuy nhiên, phía Seoul lại nói Triều Tiên vẫn không phản hồi các cuộc gọi qua đường dây nóng. Trong khi đó, tại Nhật Bản, tân chủ tịch LDP công bố ban lãnh đạo mới của đảng cầm quyền. Tại Úc, thủ hiến bang đông nhân nhất nước này từ chức sau cáo buộc vi phạm công vụ. Chính trường Philippines lại đang xôn xao với thông tin ngôi sao quyền Anh Manny Pacquiao đã chính thức nộp đơn xin tranh cử chức tổng thống. Các thông tin đáng chú ý khác, Nga chào đón đám cưới hoàng gia sau hơn một thế kỷ. Bỏ hết tiền tài danh vọng, công chúa Nhật Bản đã quyết định cử hành hôn lễ với người mình yêu. Cả hai đã ấn định ngày cưới sau 3 năm trì hoãn. Úc trả lại khu rừng nhiệt đới lâu đời nhất thế giới cho thổ dân bản địa. Na Uy đóng cửa mỏ than Bắc Cực cuối cùng vào năm 2023. Đây là FBNC Thế giới hôm nay. Mời quý vị bắt đầu theo dõi FBNC Thế giới hôm nay. Mở đầu là một thông tin tại Trung Quốc. Sau khi tiếng kèn được 8 người lính cùng thổi vang lên, 96 thành viên của đội vệ binh danh dự của Quân đội Giải phóng Nhân dân Trung Quốc PLA đã đưa quốc kỳ vào quảng trường Thiên An Môn để kỷ niệm 72 năm ngày thành lập nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa. Hơn 100.000 người dân từ khắp mọi miền đất nước đã tập trung tại quảng trường, hát quốc ca và theo dõi lễ thượng cờ. Nhiều người đã cầm cờ trên tay và dán hình quốc kỳ trên mặt. Theo dõi lễ thượng cờ tại quảng trường Thiên An Môn vào ngày 1 tháng 10 đã là một cách mà nhiều người Trung Quốc chọn để kỷ niệm ngày Quốc khánh và bày tỏ lòng yêu nước. Còn tại Hồng Kông cũng đã đánh dấu 72 năm ngày thành lập nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa, đặc khu này cũng tổ chức một buổi lễ thượng cờ cùng với một buổi tiệc chiêu đãi do đặc khu trưởng Hồng Kông bà Carrie Lam chủ trì. Phát biểu tại buổi lễ, bà Lam khẳng định Hồng Kông đã thực sự đi đúng hướng theo chính sách một quốc gia hai hệ thống dưới sự bảo vệ kép của cả Luật An ninh Quốc gia Hồng Kông và Luật Cải cách hệ thống bầu cử. Buổi lễ được tổ chức tại quảng trường Kim Tử Kinh. Theo đài truyền hình RTHK, hơn 8.000 cảnh sát đã được triển khai khắp thành phố để bảo vệ an ninh. Một nhóm nhỏ các nhà hoạt động dân chủ đã xuống đường tuần hành, nhưng chỉ không lâu sau đó họ đã bị cảnh sát bắt giữ. Thưa quý vị, vào ngày 1 tháng 10 thì ông Zhang Jun, đại diện thường trực của Trung Quốc tại Liên Hiệp Quốc, đã thay mặt các nước như Nga, Cuba và Pakistan để đưa ra tuyên bố rằng thay mặt cho 30 quốc gia, ông kêu gọi thế giới ngay lập tức dỡ bỏ các lệnh trừng phạt đơn phương. Đây là lần thứ hai ông đưa ra lời kêu gọi này tại cuộc tranh luận năm ngoái. Ông cũng kêu gọi các nước ngừng ngay các biện pháp vi phạm nhân quyền và làm trầm trọng thêm thảm họa nhân đạo. Trong bối cảnh đại dịch Covid-19 đang làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến tất cả các quốc gia, đặc biệt là các nước đang phát triển, ông Zhang Jun, đại diện thường trực của Trung Quốc tại Liên Hiệp Quốc, đã kêu gọi sự đoàn kết toàn cầu và hợp tác quốc tế để chống lại dịch bệnh. Ngoài ra, ông lưu ý các biện pháp cưỡng chế đơn phương là trái với mục đích và nguyên tắc của Hiến chương Liên Hiệp Quốc và luật pháp quốc tế, chủ nghĩa đa phương và các chuẩn mực cơ bản của quan hệ quốc tế. Ông nhấn mạnh những tác động tiêu cực do các biện pháp cưỡng chế đơn phương gây ra là rất đáng lo ngại. Chúng có tác động nghiêm trọng đến sự phát triển kinh tế, xã hội và viện trợ nhân đạo, đồng thời cản trở nghiêm trọng nỗ lực của các quốc gia liên quan trong việc thúc đẩy và bảo vệ nhân quyền. We call for complete and immediate lifting of current unilateral. Chúng tôi kêu gọi dỡ bỏ hoàn toàn và ngay lập tức các biện pháp cưỡng chế đơn phương. Ngoài ra, cần phải đảm bảo rằng các quốc gia bị ảnh hưởng có đủ nguồn lực và hỗ trợ để ứng phó và phục hồi đại dịch. Viện trợ nhân đạo có thể đến tay những người cần mà không có bất kỳ sự chậm trễ hay trở ngại nào. Ông nói tình hình hiện nay đòi hỏi sự đoàn kết và thống nhất hơn là đối đầu và chia rẽ, nhằm giải quyết thách thức toàn cầu, thúc đẩy và bảo vệ nhân quyền cho tất cả mọi người. Theo Yonhap, Triều Tiên vẫn không phản hồi các cuộc gọi của Hàn Quốc qua đường dây nóng liên lạc thông thường và cả đường dây nóng quân sự, mặc dù trước đó nhà lãnh đạo Kim Jong-un đã lên tiếng đề nghị khôi phục lại đường dây liên lạc xuyên biên giới. Một quan chức Bộ Thống nhất Hàn Quốc ngày 1 tháng 10 cho biết Triều Tiên không trả lời cuộc gọi mở màn thông qua văn phòng liên lạc chung vào lúc 9 giờ sáng. Một quan chức khác cho biết phía Bình Nhưỡng cũng không trả lời những cuộc gọi thông qua kênh liên lạc quân sự. Khi họ tiến hành gọi lại vào lúc 17 giờ cùng ngày, Triều Tiên cũng không phản hồi.
Trước đó, phát biểu tại kỳ họp thứ hai của Hội đồng Nhân dân tối cao ngày 29 tháng 9, ông Kim Jong-un cho biết sẵn sàng khôi phục lại các đường dây trao đổi thông tin liên triều với Hàn Quốc vào đầu tháng 10 như một phần trong nỗ lực sưởi ấm mối quan hệ giữa hai bên. Năm 2020, Triều Tiên đã cho nổ tung văn phòng liên lạc ở thị trấn biên giới Kaesong, được thành lập năm 2018, và đơn phương cắt đứt mọi đường dây liên lạc với Hàn Quốc vào tháng 6 năm ngoái để phản đối hành vi gửi truyền đơn qua bóng bay của Seoul. Văn phòng này vừa được phục hồi để sử dụng vào cuối tháng 7 qua, nhưng lại tiếp tục dừng hoạt động chỉ ít ngày sau đó khi Seoul bắt đầu cuộc tập trận chung với Washington. Bộ Thống nhất Hàn Quốc khẳng định việc nối lại các đường dây nóng sẽ giúp giải quyết một loạt các vấn đề đang chờ xử lý giữa hai miền bán đảo Triều Tiên, cũng như bày tỏ hy vọng rằng các đường dây này sẽ hoạt động ổn định trong tương lai. Tại Nhật Bản, vào chiều ngày 1 tháng 10, tân Chủ tịch Đảng Dân Chủ Tự do LDP Fumio Kishida cũng đã công bố ban lãnh đạo mới của đảng cầm quyền. Trong cuộc cải tổ này, ông Kishida đã bổ nhiệm hạ nghị sĩ Akira Amari, 72 tuổi, làm tổng thư ký của LDP thay cho ông Toshihiro Nikai. Tân Chủ tịch Đảng Dân Chủ Tự do LDP Fumio Kishida đã công bố ban lãnh đạo mới cho đảng cầm quyền. Theo đó, hạ nghị sĩ Akira Amari, 72 tuổi, được bổ nhiệm làm tổng thư ký LDP, thay cho ông Toshihiro Nikai. Ông Amari là thành viên lớn thứ hai trong đảng cầm quyền do Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Tài chính Taro Aso lãnh đạo và đang giữ chức Chủ tịch Ủy ban nghiên cứu hệ thống thuế của đảng. Trong khi đó, ông Taro Aso, một trong những nhân vật giữ vai trò quyết định giúp ông Kishida thắng cử, đã được bổ nhiệm làm Phó Chủ tịch LDP. Ngoài ra, tân Chủ tịch Kishida đã bổ nhiệm cựu Bộ trưởng Nội vụ và Truyền thông Sanee Takeichi làm Chủ tịch Hội đồng Nghiên cứu Chính sách. Chủ tịch Kishida cũng bổ nhiệm một đối thủ khác là Bộ trưởng Cải cách Hành chính Taro Kono làm trưởng ban quan hệ công chúng của LDP. Mặt khác, nghị sĩ trẻ Tatsuo Fukuda cũng đã được bổ nhiệm làm Chủ tịch Hội đồng chung cơ quan ra quyết định của LDP. Cũng vào cùng ngày, tại Úc, thủ hiến bang New South Wales là bà Gladys Berejiklian đã tuyên bố từ bỏ chức vụ người đứng đầu chính quyền bang, đồng thời bà cũng sẽ từ bỏ tư cách nghị sĩ của bang. Phát biểu trước báo chí, bà Gladys Berejiklian thừa nhận đây là một quyết định khó khăn, nhưng bà không có lựa chọn nào khác. Thủ hiến bang New South Wales bà Gladys Berejiklian đã tuyên bố từ chức. Quyết định này sẽ có hiệu lực ngay sau khi đảng tự do của bang lựa chọn được lãnh đạo mới tại Quốc hội, từ đó cho phép một chính quyền mới bắt đầu hoạt động. Thông báo từ chức của bà Berejiklian được đưa ra sau khi cơ quan giám sát chống tham nhũng của bang thông báo sẽ tiến hành điều tra để làm rõ nghi vấn trong quá trình thực thi các chức năng công vụ giữa bà Berejiklian và mối quan hệ cá nhân với ông Daryl Maguire, cựu nghị sĩ bang New South Wales. Dự kiến từ ngày 18 tháng 10, Ủy ban độc lập chống tham nhũng ICAC sẽ bắt đầu tổ chức một cuộc điều tra kéo dài 10 ngày để làm rõ vụ việc. Theo thông báo từ Ủy ban chống tham nhũng, bà Berejiklian sẽ bị điều tra về việc cấp kinh phí trong các năm 2016 và 2018 cho hai tổ chức của một chính quyền địa phương, nơi ông Maguire từng giữ chức nghị sĩ. Cơ quan này cũng sẽ điều tra xem liệu mối quan hệ tình cảm giữa bà Berejiklian với ông Maguire trong giai đoạn này có ảnh hưởng đến việc thực thi công vụ của bà hay không. Thưa quý vị, sau nhiều tháng có những đồn đoán về bước ngoặt lớn trong sự nghiệp chính trị, vào ngày 1 tháng 10, ngôi sao quyền Anh Manny Pacquiao đã nộp đơn xin giấy chứng nhận ứng cử cho cuộc bầu cử quốc gia Philippines năm 2022 sắp tới. Philippines đang cho phép người dân nộp đơn ứng cử cho hàng nghìn chức vụ trong chính trị, từ tổng thống cho đến các ủy viên trong Hội đồng Nhân dân, khởi động cho một cuộc bầu cử gay gắt vào tháng 5 năm sau. Theo đó, ngôi sao quyền Anh Manny Pacquiao, 42 tuổi, đã nộp đơn ứng cử cho chức tổng thống. Ông được bầu vào Hạ viện Philippines vào năm 2010 và đắc cử chức thượng nghị sĩ vào năm 2016 với nhiệm kỳ 6 năm. Về sự nghiệp quyền Anh, ông được đánh giá là một trong những tay đấm xuất sắc nhất mọi thời đại. Tuy nhiên, ông cũng bị nghi ngờ về việc tham gia tranh cử chức tổng thống lần này do đã vắng bóng trên chính trường khá lâu. Thay vào đó, ông dành nhiều thời gian cho các giải đấu để kiếm được số tiền lớn ở nước ngoài. Vào tháng 7, ông Pacquiao bị lật đổ khỏi vị trí chủ tịch đảng chính trị cầm quyền của đất nước. Trước đây là một trong những đồng minh trung thành nhất của Tổng thống Philippines Rodrigo Duterte. Tuy nhiên, giờ đây ông rất thường xuyên chỉ trích một cách rất thẳng thắn đối với nhà lãnh đạo đương nhiệm. Hơn 60 triệu người Philippines sẽ bỏ phiếu vào tháng 5 năm 2022 để bầu ra tổng thống, phó tổng thống mới, cùng hơn 18.000 nhà lập pháp và quan chức chính quyền địa phương. Chuyển sang một thông tin tiếp, truyền thông địa phương đưa tin thành phố Saint Petersburg của Nga mới đây đã chứng kiến đám cưới của một hậu duệ hoàng gia nước này. Đây là đám cưới hoàng gia Nga đầu tiên được tổ chức sau hơn một thế kỷ qua.
Hôm qua ngày 1 tháng 10, đại công tước George Mikhailovich đã kết hôn với vị hôn thê người Ý Victoria Romanovna Bektarini tại nhà thờ St. Isaac ở cố đô hoàng gia Saint Petersburg của Nga trong một buổi lễ tôn giáo công phu. Buổi lễ này không chỉ là một sự kiện lớn của đất nước với sự tham gia của hàng trăm khách nước ngoài, mà còn đánh dấu đám cưới hoàng gia Nga đầu tiên được tổ chức sau hơn 100 năm. Chia sẻ với truyền thông, đại công tước George Mikhailovich, 40 tuổi cho biết, Saint Petersburg là địa điểm đầu tiên tại Nga mà chúng tôi trở về. Nơi đây cũng vô cùng quen thuộc với gia đình tôi. Vì vậy, chúng tôi chọn Saint Petersburg làm địa điểm cử hành hôn lễ. Đại công tước George Mikhailovich là con trai của đại công tước Mikhail Pavlovich và nữ công tước Maria Vladimirovna, người tự xưng là người thừa kế ngai vàng của hoàng gia Nga. Ông Mikhailovich sinh ra ở Tây Ban Nha, phần lớn cuộc đời của mình ông sinh sống tại đây và Pháp. Ông trở về quê hương lần đầu tiên vào năm 1992 và hiện đang sống ở Moscow. Vì hôn thê của ông, bà Bektarini, 39 tuổi, đã cải sang đạo chính thống Nga vào năm ngoái và lấy tên là Victoria Romanovna. Vương triều Romanov đã cai trị nước Nga trong 300 năm trước khi Sa hoàng Nicholas đệ nhị thoái vị vào năm 1912. Nhà thờ chính thống của Nga đã phong thánh cho Sa hoàng Nicholas đệ nhị vào năm 2000. Cơ quan nội chính Hoàng gia Nhật Bản mới đây cho biết công chúa Mako, 29 tuổi, sẽ kết hôn với vị hôn phu Kei Komuro, người từng là bạn cùng lớp đại học, vào ngày 26 tháng 10 sau 3 năm trì hoãn. Theo quy định, công chúa Mako sẽ mất địa vị khi kết hôn với thường dân và rời gia đình hoàng gia sau đám cưới. Theo truyền thông Nhật Bản, công chúa Mako, 29 tuổi, sẽ kết hôn với vị hôn phu Kei Komuro, người từng là bạn cùng lớp đại học, vào ngày 26 tháng 10 sau 3 năm trì hoãn. Do kết hôn với người thường, nên nghi lễ thường được tổ chức liên quan tới đám cưới hoàng gia dự kiến sẽ không diễn ra, và công chúa Mako sẽ từ chối khoản tiền hồi môn khoảng 1,35 triệu đô la Mỹ của gia đình hoàng gia. Khoản tiền hồi môn này được lấy từ ngân sách nhà nước, thường được trao cho các thành viên nữ của gia đình hoàng gia để duy trì phẩm giá sau khi họ lập gia đình. Công chúa Mako ban đầu có kế hoạch kết hôn với bạn trai Komuro vào năm 2018, tuy nhiên đám cưới đã bị hoãn do thiếu sự chuẩn bị. Anh Komuro hiện đang sinh sống tại Mỹ. Anh đã tốt nghiệp Đại học Luật Fordham và dự kiến sẽ làm việc trong một công ty luật trong tương lai. Công chúa Mako được cho có thể tới Mỹ sinh sống sau khi kết hôn và thành dân thường. Công chúa Mako và anh Komuro gặp nhau lần đầu vào năm 2012 khi theo học tại Đại học Thiên Chúa Quốc tế ở Tokyo. Họ gặp gỡ thông qua một người bạn chung và bắt đầu hẹn hò sau đó. Năm 2016, anh Komuro đã ngỏ lời cầu hôn với công chúa Mako. Sau đó, công chúa đã đưa bạn trai đến gặp bố mẹ và nhận được sự chấp thuận. Và cũng trong ngày 1 tháng 10 vừa qua, thì Netflix đã công chiếu một vở nhạc kịch về cuộc đời của công nương Diana trên nền tảng phát trực tuyến của mình. Đây chắc hẳn là một tin vui đối với cộng đồng người hâm mộ nhạc kịch. Họ sẽ không phải chờ đợi đại dịch Covid-19 qua đi để có thể thưởng thức vở nhạc kịch này tại nhà hát Broadway. Bắt đầu được công chiếu trực tuyến trên Netflix từ ngày 1 tháng 10, vở nhạc kịch Diana mô tả quá trình Thái tử Charles tán tỉnh, sau đó kết hôn với công nương Diana và ly dị, đã thu hút được một lượng lớn khán giả. Đây thực sự giống một bộ phim nhiều hơn. Sự trải nghiệm những góc quay mà chúng tôi có được khi không có khán giả là một điều tuyệt vời. Chúng tôi rất vui vì được đứng trên sân khấu và tham gia vào một tác phẩm kết hợp giữa sân khấu Broadway và điện ảnh. Đó là những chia sẻ của nghệ sĩ Joe Hastram vào vai Thái tử Charles và vở nhạc kịch Diana. Tác phẩm do Christopher Ashley đạo diễn, được quay vào năm 2020 tại nhà hát Long Gracias mà không có khán giả. Vở nhạc kịch Diana được ấn định thời gian công diễn là vào cuối tháng 3 năm nay, nhưng đã bị trì hoãn vì đại dịch Covid-19. Sau khi được phát sóng trên nền tảng trực tuyến Netflix, tác phẩm Diana dự kiến sẽ được ra mắt công chúng tại nhà hát Broadway vào ngày 2 tháng 11 tới. Vừa qua, Úc đã trả lại vườn quốc gia Daintree cho thổ dân địa phương Eastern Kuku Yalanji trong một buổi lễ bàn giao ở thị trấn Bloomfield hẻo lánh. Vườn quốc gia này đã được UNESCO công nhận là di sản thế giới từ năm 1988. Theo France 24, Úc đã trao trả lại vườn quốc gia Daintree cho thổ dân địa phương Eastern Kuku Yalanji. Rừng mưa nhiệt đới 135 triệu năm tuổi này nổi tiếng với đa dạng sinh học phong phú. Tuy nhiên, khu rừng này đã phải chịu ảnh hưởng do biến đổi khí hậu và các ngành công nghiệp như khai thác gỗ. Theo Bộ trưởng Bộ Môi trường bang Queensland, Megan Scanlon, việc trả lại đất đai là một bước tiến quan trọng trong lộ trình hướng tới hòa giải với những bộ tộc thổ dân địa phương. Bà Scanlon cho biết trong một tuyên bố, văn hóa của người Eastern Kuku Yalanji là một trong những nền văn hóa lâu đời nhất thế giới, và thỏa thuận này công nhận quyền sở hữu và quản lý đất, nước, bảo vệ nền văn hóa của họ và chia sẻ với du khách khi người Đông Kuku Yalanji trở thành những nhà quản lý du lịch.
Theo hãng tin Reuters, Na Uy sẽ đóng cửa mỏ than cuối cùng tại quần đảo Svalbard thuộc vùng Bắc Cực. Việc đóng cửa sẽ không đồng nghĩa với việc kết thúc tất cả các hoạt động khai thác ở Bắc Cực, vì một công ty Nga sẽ tiếp tục thực hiện việc này, giữ sự hiện diện chiến lược ở đây. Mới đây, chính phủ Na Uy thông báo sẽ đóng cửa mỏ 7 mỏ than cuối cùng tại quần đảo Svalbard của Bắc Cực. Mỏ than sẽ được đóng cửa vào tháng 9 năm 2023 sau khi chính quyền của đô thị Longyearbyen chấm dứt hợp đồng cung cấp than cho nhà máy địa phương. Việc đóng cửa sẽ không đồng nghĩa với việc kết thúc tất cả hoạt động khai thác ở Bắc Cực này. Một công ty Nga sẽ tiếp tục công việc này, giữ sự hiện diện chiến lược ở Bắc Cực. Longyearbyen được thành lập vào năm 1906 bởi ông Joe Monroe Longyear, một doanh nhân người Mỹ, mục đích là để khai thác than. Năm 1920, chủ quyền của Na Uy đối với quần đảo được công nhận trong một hiệp ước cho phép các quốc gia cùng ký kết, bao gồm cả Liên Xô, cũng được phép tham gia vào các hoạt động kinh tế ở đó dựa trên cơ sở bình đẳng. Nhà máy điện của Longyearbyen sẽ được cung cấp nhiên liệu bằng dầu diesel sau khi kết thúc cung cấp than, cho đến khi có một giải pháp về năng lượng tái tạo nào khác. Thưa quý vị, loạt phim sinh tồn Squid Game của Hàn Quốc đang tiếp tục phủ sóng trên toàn thế giới và hiện chưa có dấu hiệu hạ nhiệt. Với độ nóng như hiện nay, Squid Game đã trở thành bộ phim Hàn Quốc đầu tiên dẫn đầu trên Netflix tại Mỹ. Squid Game, hay còn biết đến với tựa đề trò chơi con mực, hiện đang là đoạn phim nóng nhất trên Netflix, lấy cảm hứng từ những trò chơi trẻ em được lồng ghép để trở thành những thử thách chết người, đã khiến bộ phim Hàn Quốc này dần trở thành cái tên gây bão trên toàn cầu. Không chỉ ở châu Á, Squid Game của Netflix, Hàn Quốc đã tạo nên sức ảnh hưởng lớn đến khán giả tại Âu Mỹ và nhanh chóng trở thành loạt phim Hàn Quốc đầu tiên đứng vị trí top 1 thịnh hành của bảng xếp hạng Netflix Mỹ. Bên cạnh đó, loạt phim trò chơi con mực còn đang trên đà lập những kỷ lục khi băng băng hướng tới ngôi vị phim được xem nhiều nhất trên nền tảng Netflix. Với những thành công đang đạt được, ông Ted Sarandos, đồng chủ tịch của Netflix, nhận xét rằng Squid Game có khả năng sẽ là bộ phim thành công nhất của chúng tôi. Và cũng liên quan đến lĩnh vực điện ảnh, vừa qua công ty Disney và nữ diễn viên người Mỹ Scarlett Johansson đã giải quyết tranh chấp pháp lý về việc phát hành bom tấn siêu anh hùng Marvel Black Widow quá phụ áo đen. Tuy nhiên, các điều kiện về các khoản thỏa thuận này vẫn chưa được tiết lộ. Diễn viên Scarlett Johansson, 36 tuổi, đã đâm đơn kiện Disney vào tháng 7 qua, cáo buộc gã khổng lồ giải trí vi phạm hợp đồng với cô khi công ty cung cấp bộ phim trên dịch vụ phát trực tuyến Disney Plus của thời điểm phim đang chiếu tại rạp. Đơn khiếu nại của nữ diễn viên được đệ trình lên tòa án thượng thẩm Los Angeles, cho rằng chiến lược phát hành kép Black Widow làm giảm thu nhập của cô, một phần dựa trên doanh thu phòng vé. Vào thời điểm đó, Disney đã phản bác rằng không có ích lợi gì đối với vụ kiện và khẳng định rằng hãng phim luôn tuân thủ các điều khoản trong hợp đồng với cô. Cuộc tranh chấp được dư luận theo dõi chặt chẽ khi nhiều công ty truyền thông tìm cách xây dựng dịch vụ phát trực tuyến của họ bằng cách cung cấp những bộ phim bom tấn để thu hút người đăng ký. Theo số liệu của trang Box Office Mojo, Black Widow ra rạp ngày 9 tháng 7 vừa qua và đã thu về hơn 378 triệu đô la Mỹ, doanh thu phòng vé trên toàn thế giới. Disney cho biết họ cũng thu về khoảng 60 triệu đô la Mỹ thông qua việc phát hành phim trực tuyến trên nền tảng Disney Plus. One thing's for sure. I'm done running from my past. Thưa quý vị, hôm qua ngày 1 tháng 10 cũng là ngày kỷ niệm tròn 50 năm công viên của những điều kỳ diệu Disney World ra đời. Để đánh dấu cột mốc quan trọng này, đại gia đình nhà chuột Mickey đã chiêu đãi du khách một buổi biểu diễn nghệ thuật ánh sáng đầy mãn nhãn. Bắt đầu mở cửa đón khách từ năm 1971 tại Orlando, bang Florida, Mỹ, Disney World đã trở thành công viên giải trí lớn nhất thế giới với diện tích hơn 100 km2. Disney World là một vũ trụ thu nhỏ cùng nhiều công viên theo chủ đề, thu hút sự tò mò của nhiều lứa tuổi. Đây là công viên thứ hai mà Disney xây dựng và chính là đứa con tinh thần của Walt Disney. Nhưng ông lại qua đời 4 năm trước khi công viên được mở cửa. Anh trai của ông, Roy Disney, đã thay ông giám sát việc xây dựng công viên và chủ trì lễ khai trương chính thức. Để đánh dấu cột mốc 50 năm, Disney đã cho ra mắt một logo hoàn toàn mới, cùng với đó là loạt hoạt động kỷ niệm hoành tráng. Những hoạt động này sẽ được diễn ra liên tục trong 18 tháng, bao gồm màn trình diễn ánh sáng mãn nhãn, cùng các trò chơi mới lạ như cuộc phiêu lưu Ratatouille của Dreamy. Một bản nhạc từng được nhóm The Rolling Stones thu âm từ năm 1979, mới đây đã được ra mắt công chúng vào ngày 30 tháng 9 vừa qua.
Đây là bài hát mang tựa đề Troubles Are Coming, được ban nhạc kỳ cựu của Anh The Rolling Stones thu âm vào năm 1979 và chưa từng được phát hành. Sau hơn 4 thập kỷ, bài hát đã được giới thiệu đến công chúng và sẽ góp mặt trong phiên bản kỷ niệm 40 năm mới được làm lại của album Tattoo You năm 1981. Trong một thông cáo báo chí, The Rolling Stones đã miêu tả chính bài hát có trong Tattoo You là một hương vị không thể cưỡng lại. Theo nguồn tin, album Tattoo You phiên bản kỷ niệm 40 năm sẽ được phát hành ở nhiều định dạng vào ngày 22 tháng 10 tới. Việc phát hành Troubles Are Coming diễn ra chỉ vài ngày sau khi ban nhạc The Rolling Stones bắt đầu khởi động chuyến lưu diễn Mỹ No Filter từ ngày 26 tháng 9 vừa qua. Theo kế hoạch, chuyến lưu diễn gồm 13 buổi và kết thúc vào tháng 11. Hiện các thành viên ban nhạc đều bỏ ngỏ về khả năng đây có phải là chuyến lưu diễn cuối cùng của họ hay không. Thưa quý vị, một cô gái trẻ ở Jordan mới đây đã sáng chế ra một phương pháp đầy mới lạ của riêng mình. Phương pháp này không những có thể giúp thúc đẩy hoạt động tái chế giấy, mà còn có thể tạo ra những cuốn sổ ghi chép độc đáo. Trong ngôi nhà của mình ở Amman, Jordan, cô gái 24 tuổi Ala Janabek đang cầm cùi cắt những xấp giấy đã qua sử dụng thành những mảnh nhỏ, sau đó cô sẽ xay chúng cùng với nước. Với phương pháp này, Janabek có thể vừa tái chế giấy bỏ đi mà còn có thể tạo nên những cuốn sổ tấm thiệp độc đáo. Điều đặc biệt ở các sản phẩm mà cô gái 24 tuổi làm ra đó chính là chúng có thể trồng được. Tiết lộ về điểm này, Janabek cho biết cô đã cho thêm các hạt giống thảo mộc như mùi tây, bạc hà và cỏ xạ hương vào hỗn hợp giấy đã xay nhuyễn trước khi biến chúng thành những sản phẩm có thể sử dụng được. Lợi thứ nhất của phương pháp này là có thể tái chế lượng giấy bỏ đi. Thứ hai là có thể nâng cao nhận thức của con người về cách mà những loại giấy này được sản xuất. Họ có thể tự tay trồng chúng khi không sử dụng nữa. Họ sẽ cảm nhận và hiểu rằng những loại giấy đến từ thiên nhiên và cuối cùng sẽ trở về với tự nhiên. Chia sẻ với truyền thông, cô gái trẻ người Jordan nói rằng đã nảy ra ý tưởng này trong thời gian học đại học. Cô nhận thấy hầu hết sinh viên đều vứt bỏ sách và giấy tờ cũ vào thùng rác khi không còn nhu cầu sử dụng. Các sản phẩm của Janabek được trưng bày trực tuyến cũng như tại các cửa hàng trong thành phố. Cho đến nay, cô gái trẻ 24 tuổi đã bán được hơn 800 sản phẩm thiệp và sổ ghi chép. Hiện nhu cầu thị trường đối với những món vật phẩm độc lạ này đang ngày càng gia tăng. Thưa quý vị, một trong những hội chợ triển lãm quy mô nhất tại Trung Đông và thế giới đang chuẩn bị những bước cuối cùng trước khi khai mạc chính thức. Ước tính các gian hàng từ gần 200 quốc gia và lãnh thổ sẽ có mặt ở Dubai Expo 2020 sắp tới. Sau các công tác chuẩn bị kỹ lưỡng, buổi lễ khai mạc của triển lãm thế giới Expo 2021 đã được phát sóng trực tiếp và trực tuyến vào tối 30 tháng 9 tại quảng trường Al Quds, Dubai, cách tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất UAE. Sự tham gia biểu diễn của nhiều ca sĩ nổi tiếng thế giới đã tạo nên một bữa tiệc âm nhạc nghệ thuật hoành tráng. Bên cạnh đó, 3.000 khách tham gia lễ khai mạc cũng đã tận mắt chứng kiến một màn pháo hoa đầy sắc màu, đánh dấu sự kiện quốc tế lớn nhất được diễn ra kể từ khi đại dịch Covid-19 bắt đầu bùng phát. Bằng chủ đề kết nối tâm trí và tạo dựng tương lai, Dubai Expo 2020 là một triển lãm về văn hóa, công nghệ và kiến trúc, dự kiến kéo dài trong 6 tháng và thu hút khoảng 25 triệu lượt khách từ khắp thế giới. Nước chủ nhà UAE cho biết đây sẽ là một kỳ Expo lớn nhất trong lịch sử về cả quy mô lẫn sức ảnh hưởng. Chính quyền thủ đô Dublin của Ireland mới đây đã mang những chú dê bản địa đến các ngọn đồi để chúng ăn bớt một loại cỏ dễ cháy nhằm ngăn hỏa hoạn, khi năm nay lửa đã bùng phát dữ dội tại nhiều nơi trên khắp châu Âu. Đây là loài dê Ireland, một loài động vật bản địa có râu, hiện đã suy giảm đến mức gần tuyệt chủng. Với sở thích ăn những thảm thực vật dễ cháy, chúng được hội đồng địa phương sử dụng như một biện pháp để ngăn chặn các đám cháy rừng ở vùng ngoại ô Hoyt, phía bắc Dublin, Ireland. Các nhà bảo vệ động vật cũng hy vọng rằng việc triển khai dự án sẽ còn góp phần vào công cuộc bảo tồn giống loài này. Theo thống kê, với số lượng khoảng 250.000 cá thể vào đầu những năm 1900, loài dê Ireland đã suy giảm đáng kể. Hiện chỉ còn một số con được tìm thấy rải rác trên các dãy núi phía tây của Mulroney Island. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại FBNC Thế giới hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Chào tạm biệt quý vị.